Em nghe gì không, con gà đã gáy canh tư. Em ơi dậy đi, ngò nồi cơm anh đi cày. Hello, xin chào các bạn. Bạn có muốn làm gì đó tại nhà để có thêm thu nhập? Bạn có muốn nhiều thời gian dành cho gia đình hoặc để đi du lịch? Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một cơ hội vàng vì nó đã thay đổi cuộc sống của mình một cách tốt đẹp. Mình là Don và xã của mình. Hi, mình là Kim, mình có Mỹ lớp 4 tuổi nên tiếng Việt không lưu loát. Xin các bạn thông cảm cho mình nha. Và chồng của mình có 2 người con trai và một cháu nội trai cực kỳ đáng yêu. Mình đang sống ở Las Vegas vì mình rất thích Las Vegas. Don là một chuyên viên địa ốc và Kim là một kỹ thuật viên dược. Chúng tôi cũng là Amazon sellers. Trước khi biết đến cơ hội vàng này, từ này chỉ có biết đi cày và đi cày, ngày nào cũng đi cày. Cuộc sống càng ngày càng căng thẳng và đầy áp lực. Chúng tôi rất tiếc đã bỏ lỡ sự kiện quan trọng trong cuộc đời của các con mình, đã không có nhiều thời gian dành cho các con. Mình luôn khao khát một cơ hội để thay đổi cuộc sống, một mô hình kinh doanh gì đó mà có thêm thu nhập nhưng không có lấy hết thời gian của mình. Rồi có một ngày mình tình cờ bắt gặp một quảng cáo làm sao để khởi nghiệp trực tuyến và tự làm chủ. How to start your own online business and be your own boss. Mình được xem một hội thảo video hoàn toàn miễn phí. Sau khi xem xong mình cảm thấy rất thích mô hình tuyệt vời này vì 10 đặc điểm như sau. Thứ nhất, không cần vốn đầu tư lớn mà lợi nhuận cao. Thứ hai, fast startup. Thứ ba, không cần phải thành lập công ty hay mướn công nhân, không làm phiền gia đình hay bạn bè. Thứ tư, không cần phải lo sản xuất sản phẩm hay đi chào hàng. Thứ năm, không cần kinh nghiệm kinh doanh hay kiến thức công nghệ cao, chỉ cần biết tiếng Anh căn bản. Thứ sáu, có chương trình đào tạo từng bước dễ học, có video chi tiết dễ làm theo. Thứ bảy, có sales funnel thông minh tự động. Thứ tám, business này có thể làm tại nhà hay khi đang đi chơi, part time hay full time, chỉ cần có laptop hay smartphone và wifi. Thứ 9, có mentor và coach hỗ trợ. Thứ 10, đây là doanh nghiệp hợp pháp, đạo đức và phải đóng thuế. Sau khi tìm hiểu kỹ càng và thấy những thành công đáng kinh ngạc của hàng chục ngàn người trên toàn thế giới, chúng tôi biết rằng mình cũng có thể làm được. Hiện tại công việc hàng ngày nhẹ nhàng và thoải mái hơn xưa. Mình chỉ lo chạy quảng cáo tiếp thị trên các mạng truyền thông xã hội thôi. Hệ thống kinh doanh này đã giúp vợ chồng mình dần dần làm được chủ cuộc sống. Mình có nhiều thời gian hơn dành cho gia đình và mình biết bớt căng thẳng, bớt rụt rè và biết yêu thương, giúp đỡ mọi người hơn, học được kỹ năng công nghệ và sử dụng social media marketing một cách chuyên nghiệp. Với tinh thần tri ân và báo ơn, chúng tôi vô cùng biết ơn mô hình tuyệt vời này và mong có cơ hội đền đáp bằng cách giúp đỡ các bạn chưa biết đến. Chúng tôi chỉ là những người bình thường mà còn làm được. Mình tin rằng bạn cũng sẽ làm được nếu bạn là người có ước mơ và quyết tâm đó. Tất nhiên, business nào cũng cần có ý chí, siêng năng và kiên nhẫn. Nếu bạn có hứng thú, bạn hãy nhấp vào link dưới đây rồi đăng ký ngay tên họ và email. Mình sẽ gửi thông tin cho bạn. Đồng thời bạn cũng có thể xem hội thảo hoàn toàn miễn phí. Có thể nó không thích hợp với bạn, nhưng biết đâu nó có thể thay đổi cuộc sống của bạn. Hãy cho chính bạn một cơ hội, đừng chờ đợi. Có khi cơ hội chỉ đến không quá 3 lần. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp nhau ở bên trong nhé.